Xin chào tất cả các bạn. Chào mừng các bạn đã quay lại với kênh của mình trong buổi tối ngày hôm nay nha. Hôm nay thì mình sẽ cùng nhau đem đến cho các bạn một bài đồng sao rất là hay và ý nghĩa. Bài đồng sao này thì cũng có một số những cái nhạc sĩ đã phổ bài đồng sao này thành những bài thơ, thành những cái bài hát rất là hay đó. Và bài đồng sao này có tên là Bà Còn Đi Chợ Trời Mưa. Chúng ta cùng nhau lắng nghe mình đọc một lượt trước nha. Đồng sao: Bà Còng đi chợ trời mưa. Bà Còng đi chợ trời mưa, cái tôm cái thép đi đưa bà về, đưa bà đến quãng đường đông, đưa bà vào